Hello, Liệu xin chào bạn. Chào mừng bạn đến với kênh móc len của Dương Liệu Handmade. Video này Liệu sẽ hướng dẫn bằng móc một mẫu móc khóa tận dụng quả cầu lông cũ để chúng ta thiết kế thành mẫu móc khóa treo túi xách ba lô rất là cưng. Mình thiết kế theo cái ý tưởng đó là cô bé mặc đầm rất là cưng. Đây là cái váy này, hai cái tay này, rồi má lúng đồng tiền và một chiếc nơ rất là xinh xinh. Rồi thì để hoàn thành cái mẫu móc khóa quả cầu lông này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình những dụng cụ và nguyên liệu như sau. Về len, các bạn sẽ chọn cho mình là len miêu bò nha, hoặc là len miêu cô tông. Đó, cái cỡ size nó sẽ ra được như vậy nha. Và các bạn sẽ chọn cho mình kim móc cỡ 2.5mm hoặc 3mm nha. Mình hướng dẫn là đầu 4/0, tương ứng với kim là 2.5mm. Và chuẩn bị thêm cho mình một quả cầu lông cũ là mình có thể tận dụng được để chúng ta thiết kế thành cái mẫu móc khóa này nha. Chuẩn bị thêm cho mình hai cây bút, một cây bút màu đỏ và một cây bút màu đen để chúng ta trang trí cái phần mặt của móc khóa nha. Và chuẩn bị thêm một cặp mắt màu đen, mắt dán size nhỏ nhất là size 4mm các bạn nha, để chúng ta trang trí cái phần mắt cho móc khóa này. Và toàn bộ những nguyên liệu dụng cụ này Liễu đều có bán ở shop và Liễu để cái link ở dưới bài mô tả. Các bạn kích vào link Shopee hoặc Lazada, chọn mua những tông màu để chúng ta học móc cái mẫu móc khóa đáng yêu cưng này nha. Rồi chúng ta cùng vào phần bài học với Liễu nha. Trước tiên từ cái quả cầu lông cũ này, các bạn sẽ cắt bỏ cái phần lông cho mình đi. Là chúng ta sẽ bắt đầu móc từ cái phần ri ở trên này nha. Rồi các bạn sẽ cắt bỏ hết cái phần lông này sát mí để cho mình nha. Rồi các bạn cắt đều như vậy hết cho mình luôn. Đó. Rồi cắt xong hết rồi, chúng ta sẽ bắt đầu móc vào cái phần lỗ của cái vỏ cầu lông này nha. Trước tiên các bạn tạo cho mình một nút thắt trước, rồi chúng ta sẽ móc vào phần lỗ này, cho kim vào một lỗ bất kỳ và các bạn sẽ đưa sợi len vào, móc lên cho mình 2 mũi móc xích, 1 xích, 2 xích. Rồi tại cái lỗ mà chúng ta móc mũi móc xích á, các bạn sẽ ngoắt lên, móc cho mình một mũi kép chờ, móc sợi lên, móc một mũi kép chờ thứ hai, ngoắt sợi lên, móc mũi kép chờ thứ ba, ngoắt sợi lên, móc mũi kép chờ thứ tư. Đó, trên kim chúng ta sẽ có một cụm sợi len như vậy, rồi các bạn sẽ dồn qua hết cho mình một lần. Đó là các bạn thực hiện xong một mũi hạt bắp nha. Rồi bắt đầu tới cái lỗ quả cầu lông thứ hai đây, các bạn sẽ móc vào đây cùng một cụm mũi hạt bắp, 1 2 3 4. Đó, 4 mũi rồi chúng ta sẽ dồn một lại như thế này. Chúng ta sẽ có hạt bắp thứ hai. Tiếp tục mình sẽ móc tiếp ở tất cả các cái lỗ còn lại. Các bạn sẽ móc tương tự như vậy nha. Mình cũng dồn mũi 4 lần như vậy để cho ra một cái cụm hạt bắp nha. Đó, sau khi dồn mũi đủ 4 mũi rồi thì chúng ta sẽ ngoắt sợi len và kéo lên qua hết. Đó, chúng ta đã xong mũi hạt bắp thứ ba. Rồi các bạn sẽ làm tương tự từng cái lỗ như vậy là một mũi hạt bắp nha. Mình sẽ gặp các bạn sau khi các bạn móc đến cụm chân cuối cùng này nhé. Rồi mình đã móc đến chân cuối cùng rồi, chúng ta kết hàng lại bằng một mũi dời vào ngay cái đỉnh đầu tiên của mũi hạt bắp này nè các bạn. Mỗi mũi hạt bắp nó sẽ có một cái mũi ở trên đỉnh đầu đó nha. Các bạn sẽ móc nó vào ngay cái đỉnh đây. Rồi chúng ta sẽ móc qua một mũi trượt
siết chặt lại và móc lên một mũi móc xích. Rồi mình cắt lên là chúng ta xong cái hàng thứ nhất nha. Rồi siết chặt cái sợi len này lại cho mình nha. Đó là mỗi hàng chúng ta có một cụm hạt bắp như vậy. Bắt đầu chúng ta nối sợi len để chúng ta móc hàng thứ hai. Các bạn cũng tạo cho mình một nút thắt, đổi sợi len khác màu để móc tiếp cái phần hàng thứ hai cho nó cưng nha các bạn. Rồi cho vào một điểm bất kỳ. Đây, cái điểm chính giữa của hai mũi hạt bắp các bạn nha. Đấy, cho len vào điểm chính giữa này, chúng ta móc tiếp lên hàng thứ hai. Hàng thứ hai các bạn móc lên cho mình một xích, hai xích. Tại cái điểm mà chúng ta móc mũi móc xích đó, các bạn sẽ đâm kim vào ngay cái rãnh giữa đó nha. Móc lên cho mình cũng một cụm hạt bắp, đó là cũng 4 mũi kép dồn như vậy, thành một mũi hạt bắp nha. 3 4 đó. Rồi chúng ta sẽ dồn hết một cụm lại, chúng ta được một mũi hạt bắp đầu tiên. Rồi chúng ta lại móc vào ngay cái rãnh giữa của hai cụm hạt bắp đó các bạn. Cũng tiếp tục các cụm hạt bắp còn lại tương tự công thức như hàng thứ nhất, và mình nẹp hai cái sợi len dư nè, các bạn sẽ nẹp vào trong hàng móc luôn nha. Đó, cứ mỗi cái rãnh này, mỗi cái rãnh của cụm hạt bắp này nè, là các bạn sẽ móc cho mình một cụm hạt bắp ở hàng tiếp theo. Rồi các bạn sẽ thực hiện tương tự như vậy cho đến chân cuối cùng cho mình nha. Đó, mình đã thực hiện xong 3 cụm hạt bắp rồi. Mình đã móc đến chân cuối cùng rồi thì các bạn cũng kết hàng lại bằng một mũi dời vào ngay cái chân móc của cái đỉnh đầu hạt bắp đầu tiên đó các bạn nha. Dời lên qua là chúng ta đã xong hàng thứ hai. Rồi các bạn tại cái hàng thứ hai này các bạn sẽ cắt lên cho mình nha. Ở hàng thứ hai này các bạn không có móc một mũi móc xích mà các bạn sẽ cắt lên tại đây, và mình sẽ dùng kim khâu len để chúng ta giấu cái đoạn chỉ thừa này vào bên trong của mũi móc nha. Đây, tại cái vị trí chúng ta cắt len này các bạn sẽ đâm kim vào 1 mét bên trong nha. 1 mét bên trong của sợi len, siết chặt lại. Rồi mình sẽ đâm kim 1 mét bên trong của cái chân kế tiếp này, cái chân lùi lại đó các bạn. Rồi siết chặt lại. Đó là mình đã giấu cái sợi len nó vào được trong cái chân móc rồi, và các bạn sẽ chốt len nó ở bên trong cái mũi hạt bắp này. Chúng ta sẽ giấu len nó vào đây nha. Để mình xài một thời gian nó không có bị bung thì các bạn sẽ giấu thật là kỹ vào trong cái chân móc này cho mình nha. Rồi các bạn cua qua cua lại 2-3 vòng gì đó để cho cái sợi len của mình nó chắc vào trong cái chân móc này luôn. Rồi là mình đã giấu len xong nha. Các bạn cắt len nha. Đó là nó có biểu tượng giống như một chiếc váy vậy đó các bạn. Đó, để lên rất là cưng ha. Rồi chúng ta sẽ dùng cái sợi len xanh đó để mình móc cái phần sợi dây của móc khóa luôn nha. Tạo cho mình một nút thắt. Rồi móc lên 17 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. Rồi các bạn muốn chắc ăn thì các bạn sẽ đo nó lại trước nè. Đây, khi đo nó lại 17 mũi thì nó vừa với cái vòng cổ của quả cầu lông nha. Là chúng ta sẽ bắt đầu móc thành vòng tròn
Đây các bạn sẽ cho kim vào trong móc đầu tiên đây để chúng ta sẽ kéo lên qua. Đó, chúng ta đã thực hiện xong được, kết lại thành một vòng tròn nha. Bắt đầu chúng ta sẽ móc mỗi trong móc này nè, mỗi trong móc này các bạn sẽ móc qua cho mình một mũi trượt. Rồi các bạn sẽ làm tương tự như vậy cho mình ở 17 trong móc, các bạn sẽ trượt mũi qua hết như vậy nha. Rồi các bạn sẽ trượt đến chân cuối cùng. Rồi trượt hết như vậy cho mình luôn nha. Rồi trượt mũi đến chân cuối cùng rồi thì các bạn sẽ trượt thêm một mũi nữa ở chân cuối với chân đầu này để cho nó tiếp giáp lại thành cái một vòng tròn nha. Ở chân đầu tiên này các bạn sẽ đâm kim vào 2 mép len luôn nha. Rồi, các bạn sẽ trượt qua thêm một mũi nữa để tạo thành một vòng tròn khép kín như vậy ha. Rồi chúng ta sẽ móc lên mũi móc xích. Các bạn móc lên cho mình 1 2 3 4 5, móc tổng cho mình là 50 mũi móc xích ha. Rồi 50 mũi móc xích thì nó có sẽ chiều dài như vậy. Thì các bạn muốn mà đeo cái phần móc khóa của mình dài hay ngắn thì mình điều chỉnh cái phần dây xích này nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ kết hàng lại. Cái vòng tròn này là 17 mũi thì các bạn chia đôi là nó sẽ có mỗi bên là 8 mũi thì các bạn bẹp đôi lại thì các bạn sẽ móc vào cái chân móc thứ 9 nha. Đến từ đây qua và sẽ móc vào chân thứ 9 này, là cái chân ở chính giữa cái vòng tròn luôn đó các bạn. Đó, ép lại như vậy cho các bạn dễ thấy mũi móc nha. Rồi móc vào đây cho mình một mũi xích nữa, siết chặt lại, móc lên cho mình một mũi xích tiếp và chúng ta cắt len. Rồi dùng kim khâu len để mình giấu hai cái đoạn chỉ thừa này vào trong cái vòng tròn luôn các bạn. Đây các bạn sẽ giấu chặt nó vào trong vòng tròn. Siết chặt nó xuống nha, để cái sợi dây này nó sẽ chắc chắn vào trong cái vòng tròn này. Mình đeo là móc khóa một thời gian nó không có bị bung ra nha. Rồi, các bạn cứ giấu qua giấu lại như vậy khoảng tầm 5 đến 6 trong móc rồi thì chúng ta cắt len nha. Đưa cái phần len này nó vào bên trong này thì mình cắt len nó không có bị lộ len nha. Rồi các bạn sẽ giấu cái sợi len này cũng tương tự như vậy nữa các bạn ha. Rồi, giấu len xong rồi chúng ta sẽ cho nó vào trong vòng tròn của quả cầu này nha. Đây, khi cho vào thì nó hơi chật chật nhưng mà mình đẩy nó xuống là nó sẽ nằm chắc chắn vào ngay chính giữa cái cổ của cái quả cầu lông này, rất là chắc. Và mình sẽ đeo cái sợi dây này làm móc khóa nó rất là chắc, nó không có bị tuột nha. Rồi các bạn sẽ dùng cái sợi len màu tím để chúng ta móc phần nơ nha. Tạo cho mình một vòng tròn ma thuật, móc lên một mũi móc xích, rồi móc vào trong vòng tròn này một mũi đơn. Xong một mũi đơn rồi các bạn sẽ móc một mũi móc xích và hạ xuống tại vòng tròn ma thuật này một mũi dời, là xong một mép của phần nơ bên phải. Chúng ta móc lên một mũi móc xích để tạo một phần nơ bên trái. Một mũi móc xích xong các bạn móc tiếp cho mình một mũi đơn, rồi chúng ta lại móc một mũi móc xích hạ xuống vào tại cái vòng tròn ma thuật này một mũi dời. Đó là mình đã tạo xong cái nơ. Các bạn cắt len nha. Cái nơ nó bé tí cho nên là mình sẽ móc bằng mũi xích và mũi đơn thôi. Siết chặt cái sợi len ngắn này lại và sẽ dùng hai sợi len này để chúng ta cột tạo thành cái nơ bé bé cưng cưng nha. Nắm chặt rồi mình sẽ
lấy cái sợi len dài đó, các bạn quấn 2 vòng cho mình. Đó, quấn 2 vòng là nó tạo thành một chiếc nơ bé tí tẹo cưng cưng này rồi các bạn. Đó, điều chỉnh cho 2 phần nơ nó bằng nhau rồi chúng ta sẽ cột lên nha. Rồi mình cột lên ở phía sau của chiếc nơ này, cột gút chắc lại cho mình 2 vòng. Cái phần cột đó, các bạn nhớ các bạn chỉnh làm sao nó nằm ở giữa nơ nha, để mình giấu cái phần len mình cắt này nó nằm ở chính giữa cái nơ luôn. Cột thêm cho mình 1 vòng nữa, siết chặt lại, cũng điều chỉnh nó nằm ở chính giữa cái nơ luôn nha. Rồi các bạn sẽ cắt len cho mình và cắt sát vào đây, cắt sát như vậy nha, để mình sẽ trang trí nó vào trong quả cầu lông, nó không có bị lộ len ra. Rồi chúng ta có một chiếc nơ bé tí tẹo rồi. Chuẩn bị cho mình nơ, hạt mắt và 2 cái bút để chúng ta sẽ bắt đầu trang trí cho cái quả cầu lông nó cưng cưng nha. Đầu tiên các bạn sẽ xác định vị trí ở chính giữa để chúng ta trang trí 2 cái hốc mắt trước. Đây, 2 cái mắt các bạn sẽ chọn cái size nhỏ nhất cho mình nha, xíu xíu thôi. Các bạn sẽ ướm nó vào cái vị trí trước, rồi chúng ta sẽ dán trang trí nó vào ngay cái hốc mắt đây, bên đây đó. Các bạn sẽ trang trí mắt trước cho mình nha. Các bạn sẽ cho một ít keo, một tí xíu thôi các bạn nha, một chút xíu như vậy thôi để nó khỏi bị lộ cái keo ra ngoài. Rồi các bạn sẽ cho cái mắt bé nó vào đây. Rồi ấn giữ chút xíu cho nó khô keo nha các bạn. Và chúng ta sẽ thực hiện thêm một cái hốc mắt tương tự như vậy nữa, và 2 cái khoảng cách nó các bạn sẽ cho nó vừa vừa thôi, đừng có xa nhau quá nha. Nặng một ít keo thôi các bạn, càng ít càng tốt, càng sẽ nó không có bị lộ cái keo ra bên ngoài nha. Rồi điều chỉnh cho 2 cái mắt của mình nó bằng nhau. Cái phần keo nào dư á các bạn sẽ gỡ nó ra. Rồi rất là cưng đó các bạn, mới có dán con mắt không là thấy nó cưng rồi. Đó, cái phần keo nào lộ á các bạn sẽ dùng tay các bạn điều chỉnh nó, ấn nó vào bên trong con mắt nha. Tại vì mình dán cái chi tiết nó quá nhỏ cho nên là phải thật là kỹ. Còn nếu các bạn không có xài mắt dán thì các bạn sẽ dùng cái bút lông màu đen hoặc là bút chì màu đen, các bạn sẽ vẽ cái vòng tròn mắt nó tại cái vị trí này cho mình nha. Bắt đầu dán tới cái cặp nơ bé tí tẹo này thì các bạn sẽ cho nó nằm ở cái vị trí đây nha. Đây, nó nằm như vậy đó các bạn. Rồi các bạn cũng sẽ dán tương tự giống như phần mắt, các bạn cũng cho rất ít keo cho mình nha. Ít thôi để nó không có bị lộ keo ra. Rồi mình sẽ áp nó vào vị trí ngay cái phần mắt này nè các bạn, 1 mét, và giữ chặt lại để cho nó khô keo nha. Bắt đầu chúng ta sẽ vẽ trang trí mắt mũi miệng cho cái quả cầu lông nha. Tại vị trí 2 cái hốc mắt này các bạn sẽ xác định cái điểm chính giữa của 2 hốc mắt. Đây, điểm chính giữa chúng ta sẽ dùng cái bút màu đen đó, mình sẽ dùng bút chì để mình vẽ cái điểm chính giữa từ cái chỗ mà mình xác định đó, chúng ta vẽ thành một cái chữ V bé bé. Đó, các bạn sẽ làm dấu trước rồi các bạn vẽ sau cho nó dễ nha, để nó khỏi bị lem ha. Các bạn dùng bút chì đen hoặc là bút bi đen cũng được. Đó, mình sẽ tô cho cái chữ V của mình nó đậm lên từ từ lên như vậy.
Các bạn đừng có vẽ vội quá là nó sẽ bị lem nha. Với những cái chi tiết rất là bé này các bạn phải ướm thử hoặc là vẽ nháp thử trước rồi chúng ta sẽ vẽ sau. Nếu các bạn vẽ lem á, các bạn sẽ dùng cái nước rửa móng tay của mình đó, cho một ít nước rửa móng tay vào, chúng ta chà là nó sẽ ra nha. Đó, mình tận dụng quả cầu lông cũ thì chúng ta cũng chà rửa sạch sẽ rồi mình bắt đầu mình mới thiết kế nha. Đó, cái miệng nó có biết té tẹo vậy thôi các bạn. Tới cái phần quánh má hồng các bạn sẽ dùng bút màu đỏ nha. Quánh má hồng thì từ cái phần miệng này các bạn sẽ đánh ra cho mình 3 gạch bé tí thôi. Và mình cứ làm nháp trước rồi mình mới gạch sau nha, cho nó khỏi bị lem. Đó, 3 gạch nhỏ như vậy thôi các bạn. Mình làm trước rồi mình sẽ đồ nó lại cho nó đậm lên. Đó, các bạn đừng có làm vội vàng nó sẽ bị lem ra. Rồi, nhỏ tí tẹo vậy thôi. Rồi các bạn sẽ quánh bên này tương tự như vậy nha. Rồi, và thế là mình đã trang trí xong phần mắt, mũi, miệng của cái móc khóa rất là cưng các bạn, nhìn dễ thương làm sao luôn á. Rồi thì mình đã hướng dẫn cho các bạn móc xong cái mẫu móc khóa tận dụng quả cầu lông cũ rất là cưng. Nếu mà các bạn dùng cho bé trai á thì các bạn sẽ đừng có thiết kế cái nơ này, cái nơ là dùng cho bé gái nha. Rồi thì các bạn cũng trang trí tương tự như vậy, các bạn phối những cái màu dành cho nam, cho bé trai là nó sẽ ra cái móc khóa cho con trai nha. Đây mình thiết kế cái nơ cho nó ra con gái nè. Rồi các bạn thấy video này hay nhớ cho mình xin một like với nha, và để lại bình luận bên dưới nếu có đoạn nào các bạn thắc mắc, các bạn chưa hiểu rõ hoặc là các bạn đã làm thành công thì các bạn cứ để lại bình luận cho Liễu biết Liễu vui nha. Rồi bye bye các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha. See you.